Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới mày là thấy mệt rồi, đi xuống ra. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới mày là thấy mệt rồi, đi xuống ra. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu. Lần sau mà tao mình kêu. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Đừng đánh em nữa. Cái mặt em nó sắp hết bầm rồi. Giờ anh đánh nữa rồi làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới mày là thấy mệt rồi, đi xuống ra. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu. Lần sau mà tao mình kêu. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới mày là thấy mệt rồi, đi xuống ra. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Ui, nhắc tới mày là thấy mệt rồi, đi xuống ra. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt ngoài đường phải không? Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền nhá. Lần sau mà tao. Lần sau mà tao mình kêu người trả lời liền. Làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa
mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Nhắc tới mày là thấy mệt rồi. Đi xuống rồi. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Nhắc tới mày là thấy mệt rồi. Đi xuống rồi. Nhắc tới mày là thấy mệt rồi. Đi xuống rồi. Nhắc tới mày là thấy mệt rồi. Đi xuống. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Nhắc tới mày là thấy mệt rồi. Đi xuống. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không? Làm sao mà tao kêu trả lời liền á. Làm sao em đi làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh. Bây giờ con né cái mặt mày được phải không?
Lần sau mà tao mình kêu mày trả lời liền nhá. Rồi làm sao mới làm được? Em còn gửi tiền về cho con nữa anh Bây giờ tao ơi. né cái mặt mày được phải không? Lần sau mà tao mình kêu mày trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu mày trả lời liền nhá. Lần sau mà tao mình kêu mày trả lời liền nhá.